Rồi, xin chào các em. Thì hôm nay chúng ta đi qua bài số 4 về cấu trúc lớp vỏ electron của nguyên tử. Thì mục tiêu của bài học này là gì? Thứ nhất là chúng ta tìm hiểu về các AO, hay còn gọi là cái orbital nguyên tử, hay cái tên gọi cũ là cái orbital nguyên tử ở trạng thái cơ bản. Thứ hai nữa là chúng ta xác định được phân lớp, số phân lớp trong một lớp, số electron tối đa trong mỗi phân lớp. Mục tiêu thứ ba là chúng ta viết được cấu hình electron của nguyên tử, viết được các ô của orbital, xác định được tính kim loại hay là tính phi kim. Rồi chúng ta đi qua khái niệm về orbital nguyên tử, hay gọi là cái ô lượng tử, hay ký hiệu là cái AO. Thì chúng ta đã biết các electron chuyển động với vận tốc rất lớn xung quanh hạt nhân thì tạo thành những cái đám mây electron thế này. Thì cái AO này người ta định nghĩa như sau. Thì cái AO nguyên tử, hay gọi là orbital nguyên tử, là khu vực không gian xung quanh hạt nhân nguyên tử mà xác suất tìm thấy electron trong khu vực đó là lớn nhất, khoảng 90%. Thì đây chúng ta thấy là đây là một cái đám mây electron mà nó chuyển động liên tục xung quanh hạt nhân, với xác suất tìm thấy electron là 90%. Tùy theo các hình dạng của AO thì chúng ta có các dạng AOS, AOB, AOD và AOF, và tùy theo cái định hướng trong không gian thì chúng ta có cái AOS thì có dạng hình cầu, AOB thì các em có BX, BY và BZ với cái hình số 8 nổi này. Thì electron nó chuyển động thành một cái đám mây electron theo cái trục X này, dạng hình số 8 thì chúng ta gọi đây là AO BX. Còn đám mây electron chuyển động theo trục Y thì dưới dạng hình số 8 thì chúng ta đặt cái ký hiệu là BY. Electron chuyển động dưới dạng hình số 8 theo trục Z này thì chúng ta đặt là cái BZ. Rồi chúng ta qua cái hình minh họa về các AO thì các em thấy ở đây chính là cái đám mây electron mà nó có dạng hình cầu. Đấy. Thì đây chính là các AOS của dạng hình cầu. Còn bên này là đám mây electron theo cái trục X, và chúng ta thấy là nó dạng hình số 8 theo trục X, đây chúng ta đặt là BX. Đây dạng hình số 8 theo trục Z thì chúng ta đây chính là BZ. Rồi chúng ta lưu ý là cái orbital, các cái orbital B trong cùng một lớp electron thì có kích thước và hình dạng tương tự nhau nhưng khác nhau về định hướng trong không gian. Thì ví dụ như thế này, ví dụ chúng ta thấy là cái BX á, đây cũng là orbital orbital B, hay là BX nó xuôi theo trục X, nó hình dạng số 8 nhưng mà xuôi theo trục X. Còn đối với BY thì nó hình dạng số 8 xuôi theo trục Y. Đối với BZ thì các em thấy nó có hình dạng số 8 xuôi theo trục Z. Như vậy các orbital B trong cùng một lớp electron có kích thước và hình dạng tương tự nhau nhưng khác nhau về định hướng trong không gian. Còn đối với trường hợp các orbital D và S thì chúng ta chương trình phổ thông của em chưa xét tới, nhưng mà nó có cái hình dạng tương đối phức tạp, chúng ta xét sau. Và một lưu ý nữa đó là mỗi AO có chứa tối đa 2 electron. Như vậy đối với AO có tối đa 2 electron có pin, chúng ta quay ngược nhau, đây là một pin up và một pin down.
ở đây gọi là các electron ghép đôi. Ngoài ra chúng ta có AO mà có chứa một electron thôi, thì đây chúng ta gọi là electron độc thân. Rồi chúng ta đi qua phần 2 la mã, đó là lớp và phân lớp electron. Thì chúng ta xét nguyên tử như sau. Đó là chúng ta thấy trên một nguyên tử như vậy nó sẽ có rất là nhiều lớp. Ở đây chúng ta xét 7 lớp cơ bản. Thì các em thấy là nếu trường hợp n bằng 1 thì đây chúng ta có cái lớp là lớp K. N bằng 2 thì chúng ta có tên lớp là N bằng 3 thì chúng ta có lớp M. N bằng 4 thì đây chính là lớp N. N bằng 5 thì chúng ta có lớp là lớp O. N bằng 6 thì chúng ta có lớp là lớp B. N bằng 7 thì các em sẽ có lớp Q. Thì trong các cái lớp này nó sẽ có nhiều cái phân lớp. Ở đây tôi ví dụ đây chúng ta có lớp K thì chúng ta chỉ có một phân lớp S thôi. Còn lớp L này các em thấy nó sẽ có hai phân lớp S và B. Lớp M thì các em thấy nó sẽ có 3 phân lớp S, B và D. Còn lớp N thì chúng ta có 4 phân lớp S, B, D và F. Đó, như vậy các em hết sức lưu ý cái khái niệm lớp và phân lớp. Lớp thì sẽ có nhiều phân lớp. Ví dụ các em trong một lớp có 40 học sinh, tôi nói ví dụ đây 4 học sinh, ví dụ như vậy. Ví dụ lớp K có 4 học sinh và lớp M có 6 học sinh, thì 6 học sinh đó thì người ta gọi số học sinh đó chính là cái phân lớp. Có nghĩa là trong một lớp sẽ có nhiều phân lớp chứ không phải là một phân lớp không. Như vậy hết sức lưu ý cái trường hợp này. Khái niệm các em phân biệt được khái niệm lớp và phân lớp. Rồi chúng ta quan sát cái hình vẽ sau. Thứ nhất là các em thấy là lớp có lớp S có một electron, thì nó chỉ có một lớp và có một phân lớp thôi. Đối với nguyên tử thứ hai khách bằng thì các em thấy nó sẽ có hai lớp electron. Đó. 1H2, 2H2, 2B2. Như vậy là lớp thứ hai các em sẽ có được là hai phân lớp S và B. Lớp thứ nhất chúng ta chỉ có phân lớp S thôi. Tương tự trong nguyên tố sodium cũng vậy, thì chúng ta có 3 lớp electron. Hoặc là nguyên tố zin kẽm thì chúng ta cũng có 4 lớp electron. Rồi chúng ta hết sức lưu ý trường hợp sau. Thứ nhất là cái phân lớp S. Cái S này thì em lưu ý nó sẽ chứa tối đa là 2 electron thôi. Đấy, chúng ta thấy là tối đa 2 electron. Còn đối với phân lớp B thì chúng ta có chứa tối đa là 6 electron. Phân lớp D thì các em thấy nó sẽ chứa tối đa là 10 electron. Còn phân lớp F chúng ta thấy nó sẽ chứa tối đa là 14 electron. Như vậy chúng ta nắm được cái khái niệm số electron tối đa thì chúng ta suy ra được các lớp bảo hòa và chưa bảo hòa, hoặc là nửa bảo hòa. Ví dụ thế này, các phân lớp S mà tối đa 2 electron trên này rồi, S2, B6, D10, F14, thì chúng ta đây gọi là chứa đầy đủ số electron tối đa, hay còn gọi là phân lớp đã bảo hòa rồi. Còn đối với phân lớp nửa bảo hòa hay còn gọi là bán bảo hòa thì chúng ta có lấy cái số electron chúng ta chia nửa ra. Đây là S1, chúng ta vẽ cái orbital ra thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn. Đây là S1, S2 thì chúng ta giảm nửa là còn S1, B3, B6, B3, D10, D5, F14. Vậy. Như vậy chỉ chứa nửa electron tối đa thôi, người ta gọi là phân lớp
nửa bảo hòa hay còn gọi là bán bảo hòa. Rồi còn lại là chúng ta lưu ý là các phân lớp chưa đủ số electron tối đa thì người ta gọi là phân lớp chưa bảo hòa. Chúng ta lưu ý một phần nữa, đó là mức năng lượng của các lớp. Như vậy là các em học các lớp rồi, chúng ta thấy lớp thứ nhất đó. Lớp thứ nhất là lớp N bằng 1 gọi là lớp K, N bằng 2 là lớp gì? Là N bằng 3 là lớp M, N bằng 4 N bằng 5 O, N bằng 6 B và N bằng 7 thì chúng ta gọi là lớp Q. Như vậy mức năng lượng của các lớp này sắp xếp như thế nào? Chúng ta lưu ý để chúng ta sau này học về cái lay hóa orbital thì chúng ta thêm một cái trọng tâm này nữa. Thì cái sắp xếp mức năng lượng á, thì mức năng lượng nó được sắp xếp từ thấp đến cao. Ví dụ đây lớp K thì có mức năng lượng nó thấp nhất, ở lớp L vân vân. Nó mức năng lượng nó sẽ tăng dần từ K đến lớp Q. Rồi chúng ta qua một phần hết sức đặc biệt và trọng tâm, đó là chúng ta lưu ý đó là các electron trên cùng một mức năng lượng, một lớp có mức năng lượng gần bằng nhau. Đây, ví dụ lớp này lớp 1, 2, 3, 4, lớp thứ tư. Lớp thứ tư này các ba electron này nó sẽ có mức năng lượng gần bằng nhau. Sau này chúng ta lay hóa thì chỉ lay hóa cái lớp mức năng lượng gần bằng nhau thôi. Còn những mức năng lượng chênh lệch nhau thì chúng ta không xét ở lay hóa. Rồi cách ghi AO thì chúng ta lưu ý thế này, cái AOS thì các em thấy cái AOS này chúng ta sẽ vẽ một cái orbital thôi. Ở trong đây nó sẽ có 2 electron. Nếu một là chúng ta vẽ pin up trước, có nghĩa là pin quay lên. Nếu 2 electron là chúng ta vẽ cái pin thứ hai nó sẽ quay xuống. Tương tự cho cái AOB cũng vậy. Thì chúng ta thấy nó sẽ có 3 cái orbital. Lúc này số electron tối đa chúng ta sẽ điền pin up hết, sau đó tới pin down. Tương tự cho AOD, nó có 5 cái orbital. Ở đây tôi sắp xếp tối đa luôn rồi. Ở dưới orbital F, AOF thì nó có 7 orbital, tương ứng với là 14 electron tối đa. Bây giờ cách viết như thế nào? Ví dụ như D7 đi, thì chúng ta viết cái D làm sao? Chúng ta viết cái D này chúng ta sẽ vận dụng thêm một cái quy tắc, đó là quy tắc Hung. Quy tắc Hung này ghi sao cho electron độc thân là tối đa, pin up ta ghi trước, pin down chúng ta ghi sau. Như vậy ghi làm sao cho số electron độc thân này là tối đa. Ví dụ thế này, đối với D7 thì các em sẽ ghi 1, 2, 3, 4, 5. Thì 5 electron này chúng ta sẽ pin up chúng ta quay lên. Đây chính là số electron phân bố độc thân tối đa rồi, là D5. Sau đó chúng ta quay ngược là các em sẽ điền pin down, nghĩa là pin quay xuống. Rồi chúng ta 6 đây, điền một pin nữa là 7. Đây là cách ghi ví dụ. Rồi chúng ta lưu ý thêm đó là số electron tối đa trong một lớp và một phân lớp. Như vậy số electron tối đa của lớp N thì các em nhớ đó là cái 2N phương. Ví dụ thế này, đối với phân lớp S thì số electron tối đa ở là N bằng 1 ha. Số electron tối đa ở đây đó là số electron tối đa trong phân lớp là 2. Thì chúng ta đây có 2 nhân cho 1N bình, có nghĩa là một mình là 2. Thì số electron tối đa trong một lớp. Đối với lớp L thì chúng ta thấy là phân lớp tối đa của lớp S, lớp L nó chứa hai phân lớp đó là S và B. Như vậy trong tối đa là 2 và 6. Như vậy các em có 2N bình phương, có nghĩa là 2 nhân cho 2 bình phương. Ở chúng ta đây là 8 electron.
Như vậy số electron tối đa trong một lớp là 8. Tương tự cho lớp M thì chúng ta có N bằng 3 và có 3 phân lớp SPD. Số electron tối đa đây là 2, 6, 10. Như vậy chúng ta có công thức là 2N bình phương, đó là 2 nhân cho 3 bình phương, đó là 18. Đối với lớp N bằng 4 thì chúng ta có 4 phân lớp SPD và S. Như vậy các em sẽ có là 2 nhân cho 2 mũ 4 thì chúng ta được là 32. Đây chính là số electron tối đa trong mỗi phân lớp. Rồi chúng ta qua một phần hết sức quan trọng, đó là tiếp cận cấu hình electron. Có nghĩa là chúng ta phải viết được cấu hình electron. Bài này là bài quan trọng nhất của cái nguyên tử. Chúng ta lưu ý mỗi khái niệm, đó là cấu hình electron nguyên tử biểu diễn sự phân bố electron vào lớp vỏ nguyên tử theo nãy giờ chúng ta xét đó là lớp và phân lớp. Như vậy người ta sẽ quy ước như sau. Thứ nhất, đó là tôi ví dụ thế này, đó là mỏ thai. Thì cái số 1 này là gì? 1 này chính là số thứ tự của lớp electron. Ví dụ lớp 2, lớp 3, lớp 4 gì đó là đây chính là số thứ tự của lớp. Thứ hai, số mũ ở trên này thì chúng ta đó là biểu diễn cái gì? Ở đây chúng ta biểu diễn là số electron trên phân lớp. Ví dụ phân lớp B6 hoặc là phân lớp S2, S2 chúng ta có 2 electron. B6 thì các em có 6 electron trên cái phân lớp này. Rồi, còn cái chữ S này là ký hiệu phân lớp, SPDS gì đó vân vân. Thì đây chính là cái cấu hình electron thì chúng ta biết. Đây chúng ta qua phần viết cấu hình electron thì các em lưu ý dùm các bước. Bước thứ nhất là xác định số electron của nguyên tử. Ở đây chúng ta xác định được cái Z hay gọi là số hiệu nguyên tử. Bước thứ hai là chúng ta phải điền được thứ tự các mức năng lượng từ thấp đến cao, có nghĩa là số electron mà theo thứ tự này. Thứ nhất là mỏ thai H2 B6 3H2 3B6 4H2 3D 14 B6 vân vân. Tôi đọc lại cấu hình electron tối đa. Tới đâu rồi chúng ta dừng tới đó. Thì cái này cũng hơi khó nhớ. Tôi sẽ có này là cách nhớ như sau. Để chúng ta nhiều năm chúng ta sẽ kiêm nghiệm cái này. Đó là sáng sớm là mỏ thai H2, pha sữa là 2B6 3H2, pha sữa là 3B6 4H2, đi pha sữa là 3D10 4B6 5H2, đi pha sữa rồi phải đi pha sữa, phải đi pha sữa vân vân. Chúng ta lặp đi lặp lại đến một cái trường hợp mà nói cho nó đầy đủ số chất thì thôi. Rồi cái lưu ý nữa là đổi lại vị trí của phân lớp sao cho số thứ tự N tăng dần từ trái qua phải. Các phân lớp trong cùng một lớp theo thứ tự S, B, D, F. Thì chúng ta lưu ý cái trường hợp là 3D 3D với 4F. Thì chúng ta thấy khi mà viết đây chính là cấu hình của mức năng lượng. Khi yêu cầu đề bài để viết cấu hình electron thì chúng ta sẽ sắp xếp lại. Các em dồn hết 3S, 3B và 3D lại, sau đó 4S chúng ta chuyển ra sao. Nhắc lại chỗ này nha. Đây chính là cấu hình electron mức năng lượng. Thường là dưới 20 thì các em không có cần viết lại nữa, nhưng mà trên từ 20 trở đi thì chúng ta sẽ khi viết cấu hình electron chúng ta sẽ đảo cái D lại, chúng ta mang cái D lên trên thì lúc đó mới ra được cấu hình electron. Rồi để khắc sâu hơn thì tôi xin giới thiệu cho em thêm cái quy tắc gọi là quy tắc Minkowski. Thì ở đây Minkowski mới đưa ra cái cấu hình mức năng lượng theo cái tam giác như thế này. Đây là tam giác vuông. Thì ông đưa ra thứ nhất là lớp S, ông sắp ban đầu từ 1 đến lớp thứ 7. Lớp B chúng ta học lại, chúng ta sắp từ 2 đến 7, tương tự như vậy, hình thành nên một cái tam giác.
Lúc này ông sắp xếp mức năng lượng như sau. Nhất là MOH2, sau đó tới 2H2, 2B6, 3H2, 3B6, 4H2, 3D10, 4B6, 5H2, 4D10, 5B6, 6H2. Tôi đọc lại cấu hình electron tối đa. Hoặc là 4F14, 5D10, 6B, B6, 7H2. Thì đó chính là cái cấu hình ở mức năng lượng. Đây là cấu hình electron ở dạng mức năng lượng. Còn nếu cấu hình electron thì chúng ta phải sắp xếp lại theo thứ tự SBDF. Ví dụ lớp thứ 3 thì chúng ta SBD, lớp thứ 4 SBDF, chúng ta sắp lại vân vân. Để đẹp hơn là chúng ta này thì tôi sẽ copy của người ta. Rồi chúng ta đi qua ví dụ. Thứ nhất là chúng ta ví dụ viết cấu hình electron của nguyên tử iron, đó là sắt Z-6. Muốn viết được cấu hình thì các em phải nhớ được cái thứ tự mức năng lượng. Sáng sớm pha sữa với đi pha sữa này. Sáng sớm pha sữa đi pha sữa, đi pha sữa, phải đi pha sữa với đi pha sữa. Thì chúng ta phải nhớ được cấu hình nhận mức năng lượng này. Tại sao tôi không chọn cái câu khác? Các em biết là một điều là cái câu này nó dành cho em nhiều năm sau chúng ta có thể gặp lại nó, cho nên là thôi đọc cái câu này đi. Sáng sớm pha sữa, đi pha sữa, phải đi pha sữa, vân vân. Rồi chúng ta trở lại viết cấu hình electron của nguyên tử iron. Các em bước thứ nhất là chúng ta viết cấu hình ở dạng mức năng lượng. MOH2, H2, B6, 3H2, 3B6, 4H2. Thì lúc này chúng ta kiểm tra electron tới đâu chúng ta dừng tại đó. Đây là lớp thứ 2H2, B6 là 10 rồi. 3H2, 3B6, 4H2 đây là 20 rồi. Như vậy muốn thành 26 thì các em chỉ dừng là 3D6 thôi. Như vậy đây chưa gọi là cấu hình electron, đây với dạng là cấu hình ở dạng mức năng lượng. Như vậy chúng ta phải sắp xếp lại thành cấu hình electron như sau. MOH2, H2, B6, 3H2, 3B6. Lúc này các em chuyển đến lớp 3, 3D6 về đây là 3D6, 4H2. Đấy. Hoặc có một cái cách ghi khác gọi là ghi thấp. Thì chúng ta thấy là MOH2, H2, B6, 3H2, 3B6. Thì lúc này cấu hình bằng đầu tiên này đó là 18 electron. 18 electron chính là cái cấu hình của cái khí hiếm argon này. Cho nên tôi ghi tắt luôn là argon chúng ta ghi cho ngoặc vuông thế này, 3D6, 4H2. Rồi argon là ký hiệu của cấu hình trong nguyên tử khí hiếm gần nhất. Bước thứ 3 chúng ta viết cấu hình theo O orbital. Lúc này chúng ta sẽ viết đây MOH2 các em có một cái orbital, H2, 2B6 thì mỗi phân lớp chúng ta tôi điền ở đây là màu giống nhau. Đó, mức năng lượng nó xấp xỉ nhau. Thực tế không phải ghi như vậy nha, người ta sẽ ghi các dạng mức năng lượng, nhưng mà thôi chúng ta cứ ghi như vậy. MOH2, H2, 2B6, 3H2, B6 là đây, 3 cái orbital này, 3H2 là đây, 3B6 là đây, 3 cái orbital tiếp tục, 4H2 là đây. Và chúng ta có 3D6. Như vậy nó là cái orbital, xin lỗi đây là 4H2 nha. 4H2 viết cuối cùng. Và 3D6 là 5 cái orbital màu đỏ này. Đó thì các em thấy là tôi điền đây là 1, 2, 3, 4, 5 electron. Thì còn 6 electron D6 thì lúc này chúng ta còn một cái electron chúng ta quay ngược lại. Đó. Như vậy là cái orbital của phân lớp D là 5 cái orbital này. Pin up chúng ta ghi trước, sau đó chúng ta chuyển lại pin down để cho số electron độc thân này là tối đa theo cái quy tắc không. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ hai, đó là viết cấu hình electron của nguyên tử carbon Z-6. Như vậy giống như trên chúng ta có sáng sớm
pha thôi, chưa tới sữa. Đó, sáng sớm MOH2 2H2 2B 2B2. Như vậy đối với cấu hình Z bé hơn 20 chúng ta viết một cách vô tư. Cấu hình mức năng lượng cũng chính là cấu hình electron luôn. Còn đối với Z trên 20 thì các em hết sức lưu ý là chúng ta phải chuyển lại, phải sắp xếp lại các cái phân lớp nhỏ trước lớn sau. Rồi chúng ta suy ra cấu hình của orbital của khách bành là MOH2 là đây, còn cái ô này có 2 electron, 2H2 cũng có 2 electron luôn, và 2B2 B này có 3 cái orbital nhưng mà có 2 electron độc thân thôi. Giờ chúng ta điền cái pin up quay lên nha. Số electron ghi về sau độc thân là tối đa, không được phép ghi ở đây nha, không được phép lấy electron này chúng ta ghi ở đây là chúng ta sai. Rồi ví dụ thứ ba đó là viết cấu hình electron của nguyên tử sodium Z-11. Chúng ta cũng làm tương tự, Z bé hơn 20 rồi, cái này viết một cách vô tư, MOH2 2H2 2B6 3H1. Từ đây chúng ta suy ra cấu hình theo orbital MOH2 2H2 2B6 là 3 cái orbital này, 3H1 là có 1 electron hơn thôi. Rồi sau khi viết cấu hình electron thì chúng ta có số electron ở lớp ngoài cùng rồi, thì bây giờ chúng ta xác định luôn tính kim loại hay là tính phi kim hay là khí hiếm của một cấu hình electron như vậy. Thì chúng ta hết sức lưu ý chỗ này. Với các nguyên tố Sp có cấu hình electron ở dạng ngoài cùng ở đây NX và Nb, thì số electron lớp ngoài cùng là X cộng Y luôn. Còn các nguyên tố D thì các em sẽ xét trong cái bài tiếp theo. Đấy. Chúng ta lưu ý là nếu mà cái X cộng Y này hay gọi là số electron lớp ngoài cùng là 1, 2 hoặc là 3 thì chúng ta thường thì chúng ta đó chính là nguyên tố kim loại. Còn đối số electron lớp ngoài cùng là nem xéo bẻ, có nghĩa là X cộng Y bằng nem xéo bẻ, thì lúc này chúng ta có số electron lúc ngoài cùng là của nguyên tố khí thì kim, tương tự bằng 8 electron, nghĩa là X cộng Y bằng 8, lúc này đó chính là nguyên tố khí thì hiếm. Chúng ta ở đây có một nguyên tố hết sức đặc biệt, đó là helium, nó chỉ có 2 trong độc thân thôi, nên là 2 trong thôi, mà nó xếp cái cấu hình của khí hiếm, cái cột khí hiếm. Chúng ta hết sức lưu ý thêm nguyên tố helium này. Ngoài ra các em còn lưu ý một điều hết sức quan trọng, đó là cái có 4 trong lúc ngoài cùng thì chúng ta lưu ý nó có thể là kim loại hay là phi kim. Đó. Ví dụ như là cái silicon á, thì các em thấy nó sẽ có tính chất của một kim loại và tính chất của một phi kim. Cho nên là nguyên tố silicon có khả năng là kim loại và phi kim, có cả hai tính luôn, đặc tính của kim loại và đặc tính của phi kim. Rồi chúng ta xét một ví dụ cơ bản như sau. Ví dụ như là viết cấu hình electron của aluminum Z13 hoặc là oxygen F8, nế ành Z10, phosphorus Z15, cho biết các nguyên tố là kim loại, phi kim hay là khí hiếm. Chúng ta cũng làm thao tác tương tự bên trên. Các em vẽ cấu hình electron ra. Đối với aluminum thì lúc này Z13 chúng ta viết cấu hình ra là OH2 2H2 2B6 3H2. Lúc này các em thấy tới 3H2 là 12 rồi, thì muốn thêm 13 Z13 chúng ta thêm 3B1 vô, B1 nữa là 13. Như vậy em thấy cái lớp ngoài cùng ở đây là có 3SX và 3BY, như vậy X cộng Y lúc này là bằng 3. Đó, cho nên chúng ta suy ra nhôm là nguyên tố kim loại. Còn đối với oxygen thì các em cũng viết tương tự, MOH2 2B4, như vậy cấu hình electron ở lớp ngoài cùng là 2B4, X bằng Y bằng
khéo. Như vậy 5, 6, 7 chúng ta cái oxy sạch là khí kim. Tương tự với nế ảnh mỏ than H2B6 thì chúng ta có lớp ngoài cùng là 8 electron. Đó, như vậy các em suy ra đó là khí hiếm. Test bằng 15 chúng ta vẽ cấu hình mỏ than H2B6 là 10 rồi. 3H2 3B3 15. Từ đây chúng ta suy ra x cộng y là bằng 5. Các em chọn đây chính là khí kim. Như vậy phosphorus là khí kim. Rồi đối với một trường hợp hết sức đặc biệt đó là các nguyên tố D có cấu hình electron có dạng N-1 DX NI thì đây chính là tất cả nguyên tố D kim loại chuyển kim. Ở trên đây chúng ta xét gặp nguyên tố D, chúng ta suy ra đó là kim loại nha. Kim loại chuyển tiếp. Rồi xin chào và hẹn gặp lại. Đây chính là một số bài tập minh họa để cho các em có thể tham khảo chứ không phải là bài tập chính. Cho nên là các em có thể tham khảo, mục đích chỉ là tham khảo, và những cái gì sai sót thì chắc chắn nó không khỏi. Cho nên chúng ta xem xong thì những gì chúng ta không hiểu thắc mắc thì hỏi thầy cô Thiên ở trên lớp. Xin chào và hẹn gặp lại.